Khi Lục Thần Ngọc đi đến cửa thung lũng, thấy những bệnh nhân đang nằm dưới lều bạt, không có một ai bị đăng xuất, tất cả đều đã tỉnh lại. Trái tim đang treo lơ lửng cuối cùng cũng được buông xuống. Cô kiểm tra tình trạng thương tích của những người bị thương trước. Vết thương nhỏ thì sát trùng một lượt, thoa thêm tế bào gốc lên là được. Những vết thương nghiêm trọng hơn vẫn còn sưng tấy và viêm nhiễm. Chỗ nào mưng mủ thì phải vệ sinh lại vết thương, kháng viêm và khâu lại. Nhìn Lục Thần Ngọc cầm một món đồ chơi nhỏ, cắt đi cắt lại trên cơ thể người, sau đó còn chọc tới chọc lui vào da thịt, cộng thêm tiếng la hét thảm thiết của người bị thương. Ánh mắt mọi người nhìn Lục Thần Ngọc đều thay đổi. Tế Tư đại nhân, thật sự là quá đáng sợ. Tế Tư đại nhân lại có thể giữ vẻ mặt bình thản, dùng đồ chơi chọc tới chọc lui trên cơ thể người. Hành gì Tế Tư lại ít đến vậy? Hóa ra là vì nguyên nhân này. Tập trung tinh thần trong thời gian dài, đợi đến khi xử lý xong hết vết thương cho mọi người, Lục Thần Ngọc đã mệt là người. Tế Tư đại nhân, những người canh gác ở đây thì tính sao? Cứ để họ quay về bộ lạc trước đi. Đúng rồi, để lại vài người để chăm sóc. Nhìn lại thì thời gian không còn nhiều nữa. Cô cầm lấy mớ thảo dược mà người bộ lạc Thạch Nhai để lại, vội vã quay trở về. Phát hiện vật phẩm năng lượng, mảnh nhân sâm hoàng dã, nhận được 4267,3 điểm năng lượng. Phát hiện vật phẩm năng lượng, bạc hà cổ mộ, lá sen, ngải cứu. Tổng cộng nhận được 1082,9 điểm năng lượng. Chỉ với chưa đầy nửa củ nhân sâm, điểm năng lượng mà đã lên tới hơn 4000. Nếu là một củ nhân sâm nguyên vẹn, chẳng phải sẽ vượt quá 10.000 sao? Lục Thần Ngọc bỗng chốc trở nên phấn khích. Điểm năng lượng cao như vậy, chứng tỏ củ nhân sâm này chắc chắn rất giá trị. Dược tính rất cao. Thảo nào những người hôm qua còn thoi thóp, hôm nay ai nấy đều đã tỉnh lại. Không chỉ vì tố chất cơ thể người nguyên thủy tốt, mà chắc chắn củ nhân sâm này cũng đóng vai trò rất lớn. Đại bổ nguyên khí, hồi dương cứu nghịch, biết đâu lại là thật. Lục Thần Ngọc nhìn nửa củ nhân sâm trong tay, lòng bồi hồi xao xuyến. Chưa nói đến việc củ sâm này đáng giá hay không, nếu hiệu quả của nó thực sự tốt như vậy, thì đúng là bảo vật cứu mạng. Mình phải giữ cái này lại, để phòng khi cần thiết. Tiếp cốt mộc sao nghe như dùng cho gãy xương thế nhỉ? Cô ấy lên mạng tra thử. Đúng là vậy thật. Mai mang về cho người ta dùng. Nói ra cũng khéo, người của bộ lạc Thạch Nhai bị thương khi đi hái thuốc, loại thảo dược để chữa cho họ thì họ cũng vừa hái về luôn. Chẳng biết nên tin hay không nữa. Tiếp theo là bộ xác rắn kia. Lục Thần Ngọc lúc đầu thực sự không phát hiện ra nó, vì bộ xác rắn này quá là to luôn, phải rộng đến nửa mét, lại còn rất nguyên vẹn, được người bộ lạc Thạch Nhai gấp lại gọn gàng đặt dưới đáy sọt. Xác rắn to thế này còn có mùi tanh rất khó chịu. Cô ấy phải lấy hết can đảm mới lấy được bộ xác rắn ra. Xác rắn chảy ra chiếm hết một nửa hầm để xe, dài khoảng chừng 10 mét. Trên bộ xác rắn màu trắng sáng, từng vết vảy đều nhìn rõ mồn một. Nếu không phải nó xẹp lép, thì mình cứ ngỡ đây là một con rắn còn sống vậy. Lục Thần Ngọc không thể chịu nổi, để nó ở trong nhà mình một ngày cũng không xong. Dù hôm nay rất mệt, vẫn tìm một cái túi, mang cả xác rắn và nhân sâm đến tiệm thuốc Thanh Hà. Bộ xác rắn nguyên vẹn thế này, đem làm thuốc thì phí quá, làm tiêu bản thì tốt biết mấy. Ngay cả lão đông y như Kháng Nhân Phủ thấy bộ xác rắn này cũng không kìm được mà cảm thán. Để ngắm thì có tác dụng gì đâu. Kháng đại phu, đồ tốt thế này phải dùng làm thuốc, mới thể hiện được hết giá trị của nó. Xác rắn to thế này, chứng tỏ con rắn đó chắc chắn đã sống rất nhiều năm rồi. Dược tính của bộ xác rắn này chắc chắn sẽ tốt hơn. Ngày nỡ bỏ qua loại dược liệu tốt thế này sao? Nếu lấy được bộ da rắn này, tiện thuốc trong 10 năm tới, chắc là không cần thu mua thêm da rắn nữa đâu. Hơn nữa da rắn này còn rất mới, chưa qua sơ chế. Tôi tự tay bào chế còn có thể giữ được dược tính tối đa. Vậy bộ da rắn này cô bán thế nào? Cháu không giành giá của da rắn này đâu bác sĩ Kháng. Ngài cứ cho giá đi ạ. 20.000 tệ. Lục Thần Ngọc suy nghĩ một lát, rồi đồng ý bán xong bộ da rắn. Lục Thần Ngọc lấy trong túi na lan một bọc chứa nửa củ nhân sâm ra. Tinh Tinh, cậu giúp tôi bào chế nửa củ nhân sâm này được không? Nửa củ nhân sâm? Không lẽ là củ sâm nào bị đào hỏng rồi sao? Vậy thì đáng tiếc quá. Mê mơ. Kháng Nhân Phủ ở bên cạnh ghé đầu qua nhìn. Suýt chút nữa là tăng sông luôn. Lớp vỏ xếp tầng như tòa tháp, rễ chính to bằng 3 ngón tay, hình dáng giống như người,
Các nhánh rễ chia ra tự nhiên, vỏ ngoài màu nâu vàng, có các đường vân ngang dày đặc. Nhìn thế nào thì đây cũng là một củ sơn sâm lâu năm, ước chừng chắc cũng phải hơn 100 năm. Nhưng giờ rễ phụ đã mất hơn nửa. Nửa dưới của rễ chính cũng không còn. Vết cắt bằng phẳng, rõ ràng là bị người ta cố ý cắt đi. Lãng phí quá, thật là phí phạm trời đất mà. Thật là tội lỗi quá đi. Đây là sơn sâm 100 năm đấy, vậy mà lại đem cắt đi. Cháu có biết nhân sâm nguyên vẹn và sâm bị khuyết giá cả với dược tính chênh lệch bao nhiêu không? Từ Tinh Tinh cũng ghé sát vào xem. Nửa thân rời quý giá nhất đã mất tiêu rồi. Vết cắt này gọn quá. Như thể cô ấy chợt nhận ra điều gì đó, liền ngẩng đầu nhìn Lục Thần Ngọc. Hôm qua cậu hỏi tôi về công dụng của nhân sâm. Lục Thần Ngọc vẻ mặt hơi ngại ngùng. Là người họ hàng đó của tôi. Không phải tôi đã nói là ông ấy bị thương sao? Ông ấy bị thương mất xì dâu, nói là muốn dùng sâm già để giữ mạng, nên đã tự cắt ra nấu canh uống. Thật làm càn, đúng là ngoại đạo. Nhân sâm mà dùng như thế sao? Nhân sâm tươi dùng trực tiếp dược tính rất mạnh. Họ hàng của cô làm vậy là đang tự đăng xuất đấy. Giờ ông ấy thế nào rồi? Người vẫn ổn chứ? Lục Thần Ngọc thấy Kháng Nhân Phủ kích động như vậy, vội vàng giải thích. Không sao đâu, ông ấy chỉ uống một chút thôi. Bây giờ vẫn đang rất ổn ạ. Cô không phải đồ đệ của tôi. Theo lý thì tôi không nên trách mắng cô, nhưng chúng ta cũng đã gặp nhau vài lần, cũng không hẳn là người lạ. Tôi cũng miễn cưỡng được coi là tiền bối của cô. Là tiền bối nên nói vài câu chắc cũng không quá đáng. Nếu cô đã muốn giúp họ hàng kinh doanh dược liệu, thì trên con đường này, dù cô không tinh thông, thì cũng không thể hoàn toàn không biết gì. Trong tay các người có hàng tốt. Dù không phải của tôi, nhưng bị phí phạm như vậy tôi cũng xót xa. Đó là thứ cần rất nhiều thời gian mới mọc ra được để cứu người đấy. Lãng phí một củ là hụt mất một củ. Sư phụ, Thần Ngọc cũng không cố ý đâu. Hôm qua cô ấy còn đặc biệt học cùng con một chút về kiến thức đông y, đúng không? Lúc Thần Ngọc vội gật đầu. Dáng vẻ này của Kháng Nhân Phủ làm cô nhớ đến người thầy nghiêm khắc lúc đi học, vô thức lộ ra dáng vẻ học sinh. Thật đó, lúc Thần Ngọc lại gật đầu lia lịa. Tôi biết cô đang mở tiệm ăn, nhưng cô là bà chủ, không cần lúc nào cũng phải túc trực ở quán. Nếu cô bằng lòng, sau này có thời gian thì đến tiệm, theo Tinh Tinh học cách sơ chế dược liệu. Lời Kháng Nhân Phủ vừa dứt, Từ Tinh Tinh và Lục Thần Ngọc đều ngây người. Không ngờ rằng sư phụ lại chủ động mời người khác đến học y thuật. Không ngờ tới việc đi bán dược liệu mà còn lại thêm được một sư phụ. Lần này người của bộ Lạc Thạch Nhai chịu quy thuận, chẳng phải là vì mình biết chữa bệnh sao? Kỹ năng này rõ ràng so với việc dùng lều bạt hay quần áo các thứ để thu hút đám người nguyên thủy đó thì thực tế hơn, và cũng đáng tin cậy hơn nhiều. Thấy Lục Thần Ngọc không trả lời ngay, ta đây không phải muốn nhận cô làm đồ đệ đâu nhé. Chỉ là để cô lúc rảnh rỗi thì qua đây mà học, tránh để lần sau lại làm phí phạm dược liệu. Lục Thần Ngọc lúc này mới bừng tỉnh. Cảm ơn bác sĩ Kháng. Được học hỏi từ ngài là vinh dự của cháu. Cháu nhất định sẽ học hành nghiêm túc. Có điều học đông y không phải chuyện ngày một ngày hai, phải biết kiên trì nhẫn nại. Nếu cô mà bỏ cuộc giữa chừng, ta sẽ không để mặt đâu đấy. Cháu hiểu ạ, đã quyết định học thì cháu sẽ không dễ dàng từ bỏ. Vậy sau này tới thì cô cứ theo Tinh Tinh mà học trước. Tinh Tinh, cháu đưa cô ấy đi nhận diện tủ thuốc. Còn bây giờ, ta sẽ dạy các cháu bài học đầu tiên về cách bào chế nhân sâm. Lục Thần Ngọc nghe giảng rất chăm chú. Đợi đến khi học xong, trời cũng đã sập tối. Kháng Nhân Phủ đối với thái độ học tập của Lục Thần Ngọc khá hài lòng. Ông đưa cho cô một cuốn sách nhận biết thảo dược, bảo cô lúc rảnh thì học thuộc lòng các loại cây trong đó. Thầy Kháng, lần sau có hàng tốt cháu nhất định ưu tiên bán cho thầy. Kháng Nhân Phủ nhớ lại chuyện lần trước, lại quăng thêm cho cô mấy cuốn sách nữa. Danh mục động vật hoang dã bảo tồn trọng điểm quốc gia, danh mục thực vật hoang dã bảo tồn trọng điểm quốc gia, giải mã luật bảo vệ động thực vật hoang dã. Tiền thì không bao giờ kiếm hết được đâu, cẩn thận chút, không phải lúc nào cũng gặp được người tốt. Cháu biết rồi ạ. Sau khi trở về, Lục Thần Ngọc cũng không nghỉ ngơi ngay, mà bắt đầu lên kế hoạch cho sự nghiệp ở phía thế giới nguyên thủy. Buôn bán động thực vật hoang dã đúng là không lâu bền, nhưng để hợp pháp hợp lệ thì chỉ có thể là làm nông thôi. Trước tiên là phải khai hoang, ngoài trồng rau ra còn phải trồng thêm lương thực, ví dụ như lúa gạo, lúa mì, khoai tây các loại. Bên đó đất đai vừa rộng lớn vừa màu mỡ,
Tự trồng lương thực thì sau này không cần đi mua nữa. Hơn nữa còn có thể cung cấp cho người của bộ lạc Thạch Nhai. Nhiều người như vậy, không thể lúc nào cũng là mình mang gạo mì dầu muối qua được. Tiếp đến là chăn nuôi. Hiện tại thịt có thể ăn chỉ có cá và ốc suối. Mấy con thú săn được ở bên đó, chắc chắn phần lớn là động vật hoang dã. Chẳng may phần lớn lại là động vật cần bảo tồn, không thể dùng cho cửa hàng được. Vậy thì chỉ có cách mang gà con vịt con từ bên này, với ngỗng con qua đó nuôi. Con phải xây trang trại chăn nuôi, đào ao nuôi cá, đợi quy mô trồng trọt tăng lên. Chắc chắn sẽ cần vận chuyển hàng hóa số lượng lớn. Phải tìm cách giải quyết triệt để nguồn hàng. Mình có thể thuê nhân công bên ngoài về thâm canh, trồng những loại rau y hệt bên phía Nguyên Thủy. Tới lúc đó dùng chiêu cháo hàng để che mắt. Sau khi lên kế hoạch sơ bộ, Lục Thần Ngọc mới chìm vào giấc ngủ sâu. Ngày hôm sau khi sang đó, Lục Thần Ngọc đi xem tình hình những người bị thương trước, đặc biệt là mấy người cô đã khâu vết thương hôm qua. Thấy vết thương hồi phục khá tốt, chỉ cần thay thuốc rồi đợi hồi phục dần là được. Nhiều người như thế này, người bị thương mà Tế Tư đại nhân đều cứu sống được hết. Người của bộ lạc Thạch Nhai nhìn Lục Thần Ngọc, vừa sợ hãi lại vừa sùng bái. Lục Thần Ngọc quan sát một lượt, chọn ra 10 người đi theo bọn tu để khai hoang. Những người còn lại thì cho giải tán. Hôm nay trước tiên hãy làm quen với môi trường xung quanh, tìm xem có chỗ nào thích hợp để chăn nuôi không. Mấy con gà con suốt ngày cứ kêu chiêm chiếp, lại còn mùi phân khó ngửi nữa. Không thể để thung lũng biến thành trại chăn nuôi được. Lục Thần Ngọc lái xe 3 bánh chở theo Diêm Hổ và Bộ, chia dao chặt củi và dụng cụ cho hai người họ. Hai người này hôm nay sẽ là vệ sĩ của mình. Diêm Hổ cuối cùng cũng cầm được món đồ chơi bấy lâu mong ước. Cả người phấn khích lạ thường. Trên mặt anh ta cũng hiện rõ nụ cười. Tế Tư đại nhân chịu đưa mình theo rồi. Có vẻ như Tế Tư đại nhân không hề ghét bỏ mình vì chuyện mấy hôm trước. Lục Thần Ngọc lần trước không vào được bộ lạc Thạch Nhai, lần này không còn ai ngăn cản cô nữa. Cô dứt khoát lái xe vào trong thung lũng. Nhưng chỉ 3 phút sau, Lục Thần Ngọc đã hốt hoảng chạy ra ngoài. Trời đất ơi, suýt nữa thì mình quên đây là bộ lạc người Nguyên Thủy. Lục Thần Ngọc vừa vào tới nơi, đã ngửi thấy mùi hôi cực kỳ nồng nặc. Cô bịt mũi nhìn quanh một lượt. Lúc nhìn thấy nguồn gốc mùi hôi thì suýt ngất xỉu. Có một đứa trẻ đang đi ngoài lộ thiên. Đó chưa phải là vấn đề chính, vấn đề là nơi đứa trẻ đó đang ngồi. Không chỉ có một bãi, mà là cả một đống. Lục Thần Ngọc đã hoàn toàn mất sạch hứng thú muốn khám phá bộ lạc Thạch Nhai. Đám trẻ Vân, Vũ, Hà, Thái cũng đi bậy lung tung thế này sao? Rồi không chùi mông sao? Thật là những đứa trẻ bốc mùi. Người ở bộ lạc Thạch Nhai không hiểu vì sao Tế Tư đại nhân vừa vào bộ lạc của họ đã quay đầu chạy mất dép. Họ hoàn toàn không biết là vì cái sự đi bậy khắp nơi của mình. Nếu mà biết chắc họ cũng thấy lạ lắm. Mình quyết định rồi. Việc đầu tiên phải dạy đám người Nguyên Thủy này chính là không được đi bậy. Tu, hãy chia mọi người thành 2 nhóm. Một nhóm cầm xẻng xới đất, nhóm kia cầm cuốc làm đất. Vì chỉ có Tu biết làm việc này, nên mọi người chỉ còn cách nghe theo lời Tu. Tu ơi, chúng ta đang làm gì thế? Tại sao phải dọn dẹp mấy chỗ đất này? Tu ơi, cái thứ anh đang cầm là gì vậy? Tại sao nó có thể... Đám cỏ kia sao lại đứt hết rồi? Tu ơi, Tế Tư đại nhân vậy mà lại cho anh dùng con quái vật đó. Anh thật là may mắn. Tế Tư đại nhân liệu có thể một đấm tiễn đi? Câu hỏi này đã vượt quá tầm hiểu biết của Tu. Anh ta há hốc mồm, nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Tế Tư đại nhân đương nhiên làm được. Chính mắt tôi thấy người dùng tay không bẻ gãy một cái cây to chừng này, thế thì đã thấm vào đâu. Lần trước Tế Tư đại nhân chỉ liếc nhìn con sói đó một cái là nó đã cụp đôi bỏ chạy rồi. Ngay cả kêu cũng không dám kêu. Tu nghe vậy mà trán lấm tấm mồ hôi. Nói bậy nào? Mày đưa thấy Tế Tư đại nhân từ lúc nào hả? Bình thường thấy thung lũng ác ma là né đi chỗ khác, sao có thể gặp được Tế Tư đại nhân chứ? Em lén nhìn thấy mà. Em cũng lén nhìn thấy. Được rồi, đừng có tám chuyện nữa. Tu vội vàng cắt ngang lời họ, cua cái máy cắt cỏ trong tay. Mau làm việc đi. Nếu Tế Tư đại nhân đi tới mà mảnh đất này vẫn chưa xong, Tế Tư đại nhân sẽ thất vọng đấy. Bọn họ khỏe lắm, xới đất nhanh gọn vô cùng. Đang đào thì họ phát hiện mảnh đất dưới chân có gì đó sai. Sao hình như có thứ gì đó cứng ngắc ở trong đất thế này? Là đá sao? Mảnh đất này là Tế Tư đại nhân cần mà. Có đá thì đã sao? Là đá cũng phải đào lên hết. Thế là một chàng trai trẻ khỏe từ dưới đất đào lên một khúc cây khô đen kịt.
cứ tưởng là đá chứ. Hóa ra là gỗ khô à. Lúc Lục Thần Ngọc đi tới thì thấy đám người này đang khinh khúc gỗ khô nặng trịch đó. Trên khô vẫn còn đầy bùn đất. Cô tiện tay nhặt một cành cây gõ gõ. Cứng ngắc thế này không giống gỗ mục đâu. Không lẽ là món đồ quý giá gì sao? Lục Thần Ngọc lấy con dao chặt củi từ tay Diêm Hổ ở phía sau, cạo lớp bùn trên bề mặt gỗ, để lộ ra lớp gỗ đen bóng. Cô dùng sống dao gõ nhẹ vào khúc gỗ. Tiếng kim loại trầm đục khiến cô kinh ngạc. Cái này sao nhìn chẳng giống gỗ vậy? Cô lại tò mò chặt thử xem sao. Gọt xuống một mảnh nhỏ, thấy bên trong lõi cây cũng màu đen, lại còn đen đến phát sáng. Chẳng những thế, Lục Thần Ngọc còn thoang thoảng ngửi thấy một mùi hương. Điều này khiến mắt cô lập tức sáng rực lên. Chẳng lẽ đây chính là gỗ âm trầm trong truyền thuyết? Gỗ âm trầm còn được gọi là gỗ ông mộc, là loại gỗ bị chôn vùi dưới lòng đất do biến đổi tự nhiên từ thời viễn cổ. Trong môi trường thiếu oxy và áp suất cao, trải qua hàng ngàn năm, thậm chí hàng vạn năm, mới carbon hóa thành một loại gỗ đặc biệt. Màu của nó đen như mực, cứng như sắt và được mệnh danh là xác ướp thực vật. Giá trị vô cùng đắt đỏ. Gỗ âm trầm thường xuất hiện ở ven sông hoặc lòng sông. Mảnh đất mà cô bảo nhóm của Tu khai hoang lại nằm ngay vùng đồng bằng cạnh bờ sông, mà vùng đồng bằng ven sông thường là do dòng nước xói mòn và bồi đắp tạo thành, nên việc đào được gỗ âm trầm cũng chẳng có gì lạ. Khúc gỗ to thế này chắc chắn là rất đáng tiền đây. Lục Thần Ngọc lại bảo mọi người khiêng gỗ âm trầm ra bờ sông. Sau khi rửa sạch, cô lại đối chiếu với sách một lần nữa, xác định khúc gỗ khô trước mặt chính là loại gỗ âm trầm trong lời đồn. Hơn nữa dựa vào mùi hương, cô đoán đây là gỗ âm trầm của cây long não. Gỗ âm trầm long não là do cây long não bị vùi dưới đất, trải qua hơn 3.000 năm mới dần dần carbon hóa mà thành. Vì giá trị dược liệu độc đáo và sự quý hiếm của nó, nên thời xưa nó được coi là thánh vật trừ tà trấn trạch, thường được dùng để tác tượng Phật, làm pháp khí hay đồ điều khắc trang trí. Chuối hạt, còn về dược lý thì giúp đuổi côn trùng, chống mục, cũng như có công dụng hoạt huyết, tan máu bầm. Dù xét về phương diện nào, cũng chứng tỏ khúc gỗ âm trầm long não này có giá trị cực cao. Lục Thần Ngọc nhìn nó như nhìn thấy thỏi vàng. Cô nhìn chằm chằm vào khúc gỗ âm trầm, vội bảo mọi người khiêng vào hang động. Cả nhóm nhanh chóng khiêng khúc gỗ vào trong hang. Còn làm đúng theo yêu cầu của Lục Thần Ngọc, đặt một đầu đối diện thẳng với cánh cửa thời không. Thế nhưng cô đã đánh giá cao sức lực của mình rồi. Khúc gỗ này vừa rồi cần tới 6 thanh niên lực lượng mới khiêng nổi. Mình làm sao mà bê cho nổi chứ? Lục Thần Ngọc lại thử thêm vài lần nữa, vẫn không thể nào nhích được khúc gỗ âm trầm này. Cánh cửa thời không ơi là cánh cửa thời không. Ngươi xem bảo bối tốt thế này ngay trước mắt, sao ngươi không biết đường mà giúp một tay vậy hả? Đây toàn là báu vật cả vạn năm đấy. Chỉ số năng lượng chắc chắn là rất nhiều. Không phải ngươi rất muốn năng lượng sao? Ngươi nỡ lòng bỏ qua đống năng lượng này à? Cho ta mượn chút năng lượng đi. Ta chỉ cần bê cái này qua là được. Như vậy chắc là được chứ? Ta biết ngươi nghe thấy ta nói mà. Chúng ta dù gì cũng là cộng sự khế ước. Chút việc nhỏ này mà ngươi cũng không giúp sao? Thời không chi môn đã im hơi lặng tiếng từ lâu. Lục Thần Ngọc vốn đã không còn ôm hy vọng, bỗng thấy một luồng kim quang lóe lên, chiếu thẳng lên khúc gỗ âm trầm. Giây tiếp theo khúc gỗ âm trầm đã biến mất không dấu vết. Cô cũng vội vàng đi theo qua đó. Vừa sang tới nơi đã nghe thấy tiếng thông báo từ thời không chi môn. Phát hiện vật phẩm năng lượng. Gỗ âm trầm từ cây long não vạn năm thu được 63.360 điểm năng lượng. Năng lượng thu thập được đã vượt quá 100.000. Nâng cấp thành cổng thời không cấp 3. Phạn 6 phòng hộ mở rộng thành. Bán kính 500m xung quanh. Nếu không có sự cho phép của ký chủ, bất kỳ sinh vật nào cũng không được tiếp cận. Kích hoạt chỉ số cường hóa. Thời gian xuyên không mỗi ngày đổi thành 8 tiếng. Số lần xuyên không là 2 lần. Điều kiện nâng cấp tiếp theo là 1 triệu điểm năng lượng. Lục Thần Ngọc nghe xong mà muốn rớt nước mắt. Cuối cùng thì bàn tay vàng của mình cũng tới rồi. Nhưng mà chỉ số cường hóa là cái gì thế? Này thời không chi môn, chỉ số cường hóa là gì? Thời không chi môn cuối cùng cũng chịu mở miệng. Chỉ số cường hóa. Ký chủ có thể mượn năng lượng của thời không chi môn để tạm thời sửa đổi thông số của bản thân. Nghĩa là sao? Lần tới khi cô không bê nổi đồ vật, có thể mượn tôi một ít năng lượng để tăng chỉ số sức mạnh của cô lên. Giờ ngươi nói chuyện được rồi à? Hay là trước giờ vẫn luôn nói được, rồi giả vờ im lặng đấy hả? Ông đây là đang bế quan. Ta đã ngủ yên bao nhiêu năm nay. Nếu không bế quan tu bổ thì ông đây đã sập tiệm từ lâu rồi. Vậy là cố ý rồi còn gì. Nhưng dù sao cũng phải cảm ơn ông. Số tiền tôi kiếm được đã đủ để lấy lại sổ đỏ của căn nhà này rồi.
Sau này không cần lo lắng có người muốn bán ông đi nữa. Ồ, vậy thì cô cũng khá đấy. Cũng nhờ ông đã chọn tôi thôi. Nếu không tôi cũng chẳng có được năng lực như hiện giờ. Thời không chi môn có chút ngại ngùng. Ký chủ này dường như dịu dàng hơn ký chủ trước nhiều. Cô cũng đã giúp tôi thu thập năng lượng mà. Dưới sự tăng bốc của Lục Thần Ngọc, thời không chi môn lại mở thêm một chức năng nữa cho cô. Ý ông là trong phạm 6 phòng thủ 500m của ông, tôi có thể tự do xuyên qua mọi vật cản sao? Xuyên đến một thế giới khác. Tôi còn làm được cho cô mà. Xuyên qua mấy bức tường thì có là gì? Không phải cô lo lâu dần sẽ có người phát hiện ra nguồn gốc hàng hóa của mình sao? Cô tìm cái kho nào quanh đây đi. Tôi sẽ giúp cô chuyển đồ vào trong đó. Cô cứ gọi xe chở ít đồ đến kho. Làm màu một chút là được. Không không, ông tốt quá đi mất. Không không là gọi ai đấy? Vậy thì Môn Môn, không được. Thời thời, Chi Chi. Tôi có tên hẳn hoi. Tôi tên là Tá Kiều. Để tiết kiệm năng lượng, thời không chi môn nhanh chóng bế quan tu bổ. Nhìn khối gỗ âm trầm chiếm hơn nửa nhà để xe dưới hầm của mình, Lục Thần Ngọc phấn khích xoa xoa tay, đi quanh khúc gỗ đen bóng loáng này 3 vòng. Trong đầu đã lóe lên vô số kế hoạch làm giàu. Những gì bác sĩ Kháng giải thích hôm qua đã nói rõ. Gỗ dưới sông hay gỗ âm trầm dưới hồ đều thuộc sở hữu nhà nước. Cá nhân không được phép tự ý chiếm hữu hay mua bán. Nếu tự ý khai thác và đem bán, có thể bị coi là trộm cắp tài sản quốc gia, đối mặt với xử phạt hành chính hoặc thậm chí là hình sự. Nhưng khúc gỗ âm trầm này vốn dĩ không thuộc về thế giới này. Chả biết nữa, nói là bà cô của tôi để lại liệu có được không nhỉ? Dù sao thì bà cô cũng đã ra đi rồi. Chẳng ai chứng minh được khúc gỗ này không phải đồ gia bảo cả. Lục Thần Ngọc mang những nguyên liệu khác đến nhà hàng, mua đồ ăn mang đi từ nhà hàng rồi đến tiệm thuốc Thanh Hà. Thấy Lục Thần Ngọc mang cơm đến, Từ Tinh Tinh rất vui mừng. Có sư muội đúng là sướng thật. Cuối cùng cũng không phải chạy vặt nữa rồi. Sư phụ đi dạy ở trường rồi. Chiều nay em theo chị nhận mặt tủ thuốc trước nhé. Trên tủ thuốc bằng gỗ cao lớn, những ngăn kéo nhỏ được sắp xếp dày đặc ngăn nắp. Lục Thần Ngọc vừa đối chiếu sách, vừa đối chiếu với dược liệu và thành phẩm. Dưới sự hướng dẫn của Tinh Tinh, cô nhớ kỹ từng cái một. Lục Thần Ngọc cảm thấy trí nhớ và độ tập trung của mình đã tăng lên đáng kể. Hơn 100 loại dược liệu ở tủ đầu tiên đã được cô ghi nhớ gần hết. Lục Thần Ngọc xem đồng hồ, định tranh thủ đi quanh khu biệt thự, xem có nơi nào thích hợp làm kho bãi không. Sau khi báo với Từ Tinh Tinh một tiếng, Lục Thần Ngọc định rời đi. Nhưng thật không may, Lục Thần Ngọc vừa chuẩn bị bước ra khỏi cửa hiệu thuốc thì đụng ngay Kháng Nhân Phủ trở về. Kháng Nhân Phủ vừa về đã thấy ngay đứa học trò hôm qua còn thấy thốt học hành chăm chỉ, mà ngày đầu đã đòi về sớm. Ông tức phát điên lên, thấy sắc mặt Kháng Nhân Phủ biến đổi. Lục Thần Ngọc vội gọi to, thưa thầy, nhiệm vụ học tập hôm nay của con xong rồi ạ. Cả cái tủ này mà con đã nhớ hết rồi sao? Vậy để ta kiểm tra thử. Tiếp theo, bất kể Kháng Nhân Phủ hỏi loại dược liệu nào, Lục Thần Ngọc đều trả lời vanh vách vị trí và dược tính. Chỉ khi hỏi sang tủ thuốc bên cạnh, cô mới không trả lời được. Từ Tinh Tinh đứng bên cạnh nghe mà ngẩn người. Sắc mặt nghiêm nghị của Kháng Nhân Phủ cũng dần dịu lại. Ông chắp tay sau lưng, nhìn chằm chằm Lục Thần Ngọc vài giây. Mặt tủ này, con thuộc trong hôm nay sao? Dạ vâng, con nghĩ học nhiều quá sợ không nạp hết, nên mỗi ngày thuộc một ít. Phần đầu trong một tuần sẽ thuộc hết dược liệu ạ. Thuộc khá đấy. Không phải đang định ra ngoài sao? Ngày mai phải nhận diện xong thuốc giải biểu ở tủ thứ 2. Nói xong ông liền bước ra khỏi hiệu thuốc. Loáng thoáng nghe thấy tiếng Từ Tinh Tinh đang than vãn với sư phụ phía sau. Con mất cả tuần mới nhớ hết được các loại thuốc ở tủ đầu tiên. Thật sự không phải tại con lười đâu, mà là do Trần Vũ, anh ấy quá thông minh thôi.